Nhiều năm trước, trong căn nhà nhỏ ngoài ô Sài Gòn, ông Tư, người thợ cơ khí, cả đời chỉ quen dầu mỡ và tiếng búa, thường nói với thằng Long một câu: đàn ông chỉ cần lo cơm áo gạo tiền cho vợ con là tròn bổn phận, còn lại để vợ nó lo. Long lớn lên tin điều đó. Nó làm việc tốt, quen Minh, cô gái dịu dàng, hay cười, luôn lo cho người khác trước mình. Hai đứa cưới nhau khi Long 28, Minh 26. Ông Tư vỗ vai con trai trong ngày cưới: giờ mày là trụ cột, lo cho nó ăn no mặc ấm là được. Nhưng hôn nhân không đơn giản như Long nghĩ. Minh mang thai, những tháng cuối thường đau lưng, mất ngủ. Long về muộn, mệt mỏi, chỉ muốn ngủ. Có lần Minh khẽ hỏi: anh ôm em một chút được không? Em mệt quá. Long đáp: anh cũng mệt, ngủ đi. Minh im lặng, quay mặt khóc thầm. Con gái chào đời, khóc đêm liên miên. Minh thức trắng, mắt thâm quầng. Long vẫn nghĩ mình đang gánh vác bằng tiền. Một tối, Minh ôm con, giọng run: anh ơi, em không chịu nổi nữa, em cần anh ở bên. Long cáu: em ở nhà có mỗi việc trông con, còn anh đi làm cả ngày. Minh bế con vào phòng, đóng cửa. Long nghe tiếng nấc khẽ, tim anh nhói lên lần đầu. Sáng hôm sau, ông Tư sang thăm cháu. Thấy con dâu mắt sưng, ông kéo Long ra hiên: mày thấy nó khổ không? Long cúi đầu: con lo đủ đầy rồi mà bố. Ông Tư thở dài: bố cũng từng nghĩ thế. Bố lo tiền cho mẹ mày cả đời, nhưng không biết mẹ cần bố lắng nghe hơn tiền. Bố không nói yêu, không ôm khi mẹ mệt. Đến khi mẹ bệnh nặng rồi mất, bố mới nhận ra mình để mẹ cô đơn cả cuộc đời. Long nghẹn cổ. Ông Tư đặt tay lên vai con: bố dạy mày sai rồi. Đàn ông không chỉ kiếm tiền, đàn ông phải biết yêu thương, biết ôm vợ khi cô ấy mệt, biết xin lỗi, biết lắng nghe dù mình cũng kiệt sức. Hạnh phúc là khi vợ về nhà thấy bình yên từ chính người đàn ông của mình. Tối đó Long về sớm, mua bó cúc họa mi Minh thích. Anh ngồi bên vợ đang du con, nắm tay: anh xin lỗi, anh ngu ngốc, tưởng lo tiền là đủ. Anh quên em cũng cần được yêu. Minh tựa đầu vào vai anh, khóc thật to như trút bỏ bao ngày cô đơn. Từ đó Long thay đổi. Anh học hỏi han vợ mỗi ngày, học ôm Minh khi cô mệt, học nói cảm ơn em. Anh không còn nghĩ vợ phải nghe lời chồng, mà học lắng nghe, dù chỉ là chuyện nhỏ về con hay màu sơn phòng khách. Ông Tư nhìn con trai, con dâu, mỉm cười thầm. Ông biết mình đã sửa được sai lầm lớn nhất đời. Hạnh phúc của con trai không bắt đầu từ việc cưới được vợ hiền. Nó bắt đầu từ cách người cha dạy con trở thành người chồng biết yêu thương, trân trọng và lắng nghe. Nếu bạn đang nuôi dạy một cậu con trai, hãy dạy cháu không chỉ kiếm tiền mà còn giữ trái tim đủ ấm, để khi về nhà, cháu biết sưởi ấm người phụ nữ đi cùng cả đời. Một người chồng tử tế có thể tạo nên cả một gia đình ấm áp và bền lâu.